VF3 thực chất là một chiếc xe cơ bản và hãng đã cắt gần như hết các option. Thế nên là cái việc mà có những cái tính năng an toàn thì của VF3 gần như là không có. Vậy thì VF3 này có thể trang bị những tính năng an toàn gì? Vâng, xin chào các bác đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Thì trong video này mình sẽ chia sẻ cho các bác một trong những cái gói phụ kiện, những cái chi tiết mà chúng ta lắp đặt để biến một chiếc VF3 này trở nên cao cấp và xịn sò hơn rất là nhiều. Video này ấy, nó khá là hay dành cho các bác mà đang có xe. Mà cái nguyên tắc của mình ấy, nguyên tắc chung của mình, những ai xem kênh của mình rồi sẽ biết, tất cả những cái thứ mà lắp đặt và độ đẽo trên VF3 mình đều có một nguyên tắc bất di bất dịch, đó là không can thiệp vào hệ thống điện, cả kể thông qua cầu chì hay cổng OBD hay 2 nhé các bác nhé, không hề thông qua những cái thứ đấy, vẫn dựa trên zin nhất. Vậy thì có những cái option gì để mình biến một chiếc VF3 từ một chiếc xe cơ bản trở thành nâng cao? Ok, đầu tiên là gói hỗ trợ về lái xe. Chi tiết đầu tiên mà mình muốn nói đến đấy, đó là một cái món phụ kiện là đệm massage lưng. Mọi người đều biết đấy, thường là cái option liên quan đến ghế lái có massage ấy, thì thường ở trên những dòng xe cao cấp, thường là giá nó cũng không hề rẻ thế nào. Ví dụ như những mẫu xe tàu thì được trang bị khá là nhiều. Còn những dòng như kiểu là Mỹ hay các thứ thì giá phải trên tỏi nhé các bác nhé, thì mới được trang bị những cái option liên quan đến cái ghế massage. Hoặc mọi người có thể độ nguyên một cái ghế massage, mua hẳn một cái option ghế massage vào đây. Tuy nhiên quan điểm của mình vẫn là không chế độ gì liên quan đến điện, tránh lỗi. Thế nên là option mà mình hướng tới chính là cái đệm ghế massage này. Nó có khá nhiều cái hay. Thứ nhất là nó có tính di động. Đấy, nó có cái đai này mình chỉ phải cầm đi thôi. Thứ hai, khi mình đi ấy, mình là người đi khá nhiều, mình đi đường trường khá nhiều, mình đi đường dài khá là nhiều. Thế nên là cái ghế VF3 này nó cũng có nhược điểm mà nó không thể tránh được, đó là nó bị gập một chút và ngồi lâu nó sẽ khá là đau. Thế nên là cái việc mà có thêm một cái đệm massage này khi mà mình nghỉ ngơi dọc đường thì nó cũng hỗ trợ khá là nhiều. Thứ hai ấy là nếu các bác mà cũng là người dân văn phòng ấy thì cái đệm massage này không chỉ dùng ở trên xe đâu, có thể dùng ở ghế văn phòng này, hoặc là ghế ngồi gia đình xem tivi đều được. Đây, mình hoàn toàn có thể ngồi và mình cái đệm massage này nó có hai cái chức năng chính, đó là nhiệt, và thứ hai là có con lăn nó sẽ lăn từ dưới này. Ủa phê thế. Tuy nhiên đấy, đối với những ai mà kiểu người hơi yếu một tí, không chịu đau được tí, thì con này nó massage hơi mạnh nhá, vì cái bi lăn của nó khá là khỏe và nó cứng. Nếu mà muốn cảm giác êm ái hơn thì có thể mặc qua một cái lớp áo khoác phao, xong bắt đầu ngồi vào thế này thì rất là phê. Như mình thấy rất là ổn đây. Ví dụ như khi mà mình nghỉ ngơi trong cái lúc mà chờ sạc ấy, thì cái việc mà mình có một cái option ghế massage thế này rất dễ chịu các bạn, rất dễ chịu, nó sẽ đỡ hơn cho mình rất là nhiều. Hoặc là mình cũng là người hay ngồi văn phòng nhiều, thế nên là cái việc mà có một cái option massage thế này thì nó khá là tiện. Còn nếu các bác nào ít đi đường trường và cũng không ngồi văn phòng nhiều thì cũng chẳng cần mua cái này làm gì, nó hơi tốn tiền. Vì cái này giá nó cũng sẽ loanh quanh khoảng hơn 1 triệu tùy option. Miền Nam thì các bác có thể mua tại cái link bên này, và miền Bắc thì các bác có thể mua ở cái hãng này. Nó có hai màu là màu trắng với lại màu xanh. Miền Nam thì thường là có option màu xanh nhé. Đấy, cái này là sạc thông qua cổng Type-C. Lúc nào thì mình cần thì mình chỉ cần rút cái này ra thôi, mình cắm trực tiếp vào đây là mình đã có cái option sạc rồi. Đấy, đây nó báo sạc luôn này. Đấy, nó rất là tiện, pin nó tích hợp trong này rồi. Đấy, nó có nguồn này, chuyển chế độ này, có nhiệt độ này. Đấy, mình chỉ rút ra thôi, thế là rất là tiện. Một lần chu kỳ massage của nó là được 10 phút cho một lần, mà con này sẽ dùng được khoảng 5 hay là 6 lần gì đấy thì mới hết pin. Đó. Thì đấy là những cái mà khá hay mà mình thấy ở trên cái con đệm massage lăn này, nó rất là ok. Mọi người có thể dùng cho bản thân hoặc là dùng cho những người gia đình, thì đây cũng là cái option mà mình thấy là nâng cấp xong mình thấy dễ chịu, và vợ mình cũng là dùng khá là nhiều rồi. Cái option thứ hai mình tiện nói luôn, nó sẽ hỗ trợ cho cái việc lái, đó là cái option cái ghế lái của VF3 đây là ghế phụ mình để zin nhá. Thì nó bị một cái nhược điểm, đó là phần trên này nó cao, còn phần dưới này nó bị hõm sâu xuống. Nó sẽ tạo thành một cái cong. Ví dụ như mình là một người bụng khá to mà ngồi kiểu này đi đường dài mình rất mệt, nó gập bụng đấy rất là khó chịu. Thế nên là mình có mua một option nó rẻ thôi nhưng mà nó hỗ trợ rất nhiều. Mời camera đi sang phía này. Đó là mình nâng cấp, mình mua hai cái con ốc nâng ghế. Đây, đối với mình thì mình hơi thấp, nên là mình sẽ mua hai bộ. Đó là một bộ 3 sen, một bộ 5 sen. Bộ 5 sen là mình để đằng sau, bộ 3 sen mình để đằng trước. Thì nó nâng cả cái ghế này lên. Đấy, nó sẽ tạo thành một đường thẳng, nó sẽ không bị gấp bụng ở đây nữa. Đấy, vì cái ghế này nó thiết kế theo kiểu dốc đằng sau ấy, cho nên đằng sau này nó sẽ cao hơn, và đằng dưới này mình chỉ cần 3 sen thôi. Còn nếu các bác mà cao sẵn rồi chỉ cần một cái ốc 3 sen ở đằng sau thôi, và đằng trước thì không phải nâng cấp gì nữa, không phải thêm ốc yếc gì nữa. Đấy, là đi cực kỳ phê. Nó giúp cái tầm nhìn của mình tốt hơn nhiều, nó giống như kiểu ngồi bán tải ấy. Đấy, mình cũng đã chia sẻ trong mấy cái clip khác. Mà giá nó cũng khá là rẻ, nó chỉ loanh quanh khoảng hình như là mấy chục,
mấy chục nghìn thôi, đấy. Và cả bộ, hai bộ là hơn trăm rồi đấy. Còn cái này sẽ đắt hơn nhá, cái massage này sẽ đắt hơn nhá. Đó, thì đây là hai cái món mà hỗ trợ cho cái việc lái khá là tốt trong cái bộ ngồi này. Cái thứ ba mình muốn chia sẻ với các bác đó là nâng cấp các tính năng ADAS. ADAS là những tính năng an toàn, tính năng hỗ trợ lái khá là hay. VF3 thực chất là một chiếc xe cơ bản và hãng đã cắt gần như hết các option. Thế nên là cái việc mà có những cái tính năng an toàn thì của VF3 gần như là không có. Vậy thì VF3 này có thể trang bị những tính năng an toàn gì? An toàn thì nó có khá nhiều loại ADAS, nhưng mà VF3 thì mình chỉ trang bị được cái ADAS gọi là cảnh báo thôi. Có nghĩa là ADAS bản chất là một cái tính năng là hỗ trợ lái xe an toàn nâng cao thôi. Đây, thì cái gói cơ bản của ADAS của VF3 mình có thể nâng cấp ấy, thì nó liên quan trực tiếp đến cái câu chuyện là cảnh báo. Cảnh báo thì nó có 3 loại: cảnh báo lệch làn này, cảnh báo tiền va chạm này, và cảnh báo chuyển động xe phía trước. Thì tất cả cái đấy ấy, thì nó nằm trên cái option của cái cam hành trình này. Cam hành trình 70 mai A510S này mình mua ấy, thì tại sao mình lựa chọn nó? Vì nó có 3 cái option đấy. Nó sẽ hỗ trợ khá nhiều cho cái câu chuyện mình lái nội thành hay mình lái đường dài. Ví dụ mình lái đường dài thì cái câu chuyện là cảnh báo lệch làn nó giúp mình khá là nhiều. Tuy nhiên nó sẽ không thể can thiệp về hệ thống lái được như những cái dòng ADAS cao cấp hơn. Đó. Còn cảnh báo tiền va chạm cũng rất là an toàn khi mà đi đường dài. Ví dụ trong trường hợp mà mình thấy cái khoảng cách nó nguy hiểm ấy, nó quá gần cái xe đằng trước, thì nó sẽ tự tính toán để nó đưa ra mình cảnh báo khoảng cách an toàn. Thận trọng phía trước xe. Và nó có một cái option thứ ba, đó là cảnh báo chuyển động xe phía trước. Có nghĩa là khi mình dừng đèn đỏ ấy, xe phía trước nó di chuyển thì mình cũng sẽ di chuyển. Cái này nó hỗ trợ khá nhiều cho câu chuyện nội đô và tắc đường. Đã phát hiện chuyển động xe phía trước. Thì 3 cái tính năng đấy nó đều được trang bị trên con camera này. Con camera này hiện tại giá bán của thị trường, cả cam của mình là cam 2 kênh nhé. Mình sẽ chọn cam 2 kênh vì kênh đằng sau nó cũng rất là an toàn trong những cái trường hợp mà không may nó xảy ra tai nạn mình bị đâm đằng sau ấy, thì mình có cái chứng cứ nó cực kỳ an toàn. Còn cam đằng trước thì đương nhiên rồi, nó là cái cam chính. Đó, thì bộ này nó sẽ rơi vào loanh quanh khoảng 2,5 triệu, bao gồm cả thẻ nhớ. Đó, thẻ nhớ 64GB nhé. Nếu các bác lựa chọn thì hãy lựa chọn thẻ nhớ cao cấp hơn. Đấy, thì đây là một cái cam hành trình mà mình nghĩ là gần như bây giờ tất cả các xe đều phải nên trang bị. Thứ nhất là bảo vệ mình, thứ hai là cũng là cái cách mà mình nâng cấp để hỗ trợ cho cái xe này nó có thêm những cái tính năng an toàn mà mình khó có thể nâng cấp được. Và vẫn như nguyên tắc của mình là nó không can thiệp vào hệ thống điện, không phải độ chế gì nhiều, chỉ cần phải cắm nguồn mà qua cái cổng Tai-C bên dưới thôi. Ngoài ra còn một cái ADAS cực kỳ quan trọng nữa. ADAS nó nhiều lắm. Thì trong đấy nó có một cái quan trọng nữa, đó là cảnh báo upslope. Đây. Như mình có trang bị ở trên con này một con cảm biến upslope. VF3 thì không có nhé, như VF5 mới có, VF6 có, VF7 có, VF3 thì sẽ không có cái cảm biến upslope, một cái option ADAS quan trọng. Tại vì sao nó quan trọng? Ví dụ như mình là một người hay đi đường dài, ở đường trường, thì cái việc mà nó cảnh báo trước cho mình trong cái quá trình mình đi ấy, nó có cái vấn đề gì liên quan đến câu chuyện là ăn phải đinh hay như thế nào ấy, thì ngay lập tức nó sẽ báo về thông qua cái con kia. Đây là, mà trong tất cả những cái loại cảm biến áp suất lốp thì nó có 2 loại van trong, một loại van ngoài. Thì mình khuyến khích các bác là hãy lựa chọn van trong. Như mình cũng lựa chọn van trong. Tại vì sao? Van trong nó thuận tiện hơn trong cái quá trình mà mình bơm. Van ngoài ấy, nó sẽ lắp ở ngoài này, còn van trong bản chất nó sẽ, cái cảm biến áp suất lốp ấy nó sẽ nằm ở phía bên trong vành này cơ. Nên là van trong khi lắp đặt nó sẽ vất vả hơn, nhưng nó sẽ thuận tiện hơn. Khi nào mà muốn bơm ấy chỉ cần tháo mỗi cái này thôi, nó vẫn như cái bình thường nhưng mà nó sẽ nằm bên trong thôi. Đó, thì nó sẽ không bị cái câu chuyện là bị thằng khác hack mất. Đấy, van ngoài hay bị hack lắm nhá. Với thứ hai là van ngoài nó sẽ không chuẩn như van trong. Van ngoài thì nó rẻ hơn nhiều, và nó cũng không yêu cầu các bác phải ra ngoài cửa hàng đại lý lốp ấy để mình làm cân bằng động lại. Sau khi lắp cái này xong các bác phải cân bằng động nhé. Nếu mà không các bác đi tốc độ cao ấy, nó sẽ lắc. Đấy, nó sẽ lắc bánh. Cân bằng động là nó sẽ đưa hết cái này lên cái máy, xong bắt đầu nó, nếu mà thừa chì thì nó sẽ tháo ra, còn thiếu chì nó sẽ thêm vào. Đấy, nó sẽ thêm chính xác ở khu vực nào đấy. Thì cái việc mà lắp thêm cảm biến áp suất lốp này nó sẽ rơi vào cả công lắp đặt, nó sẽ rơi vào khoảng 2 triệu. Đó. Nhưng mà nó là cái option mà mình thấy nó rất cần thiết nhất là những người đi đường dài. Mình thì dùng VF3 như một cái xe chính thôi, mình đi đường dài khá là nhiều. Đấy, thế nên là cái option này mình đánh giá nó là cái ADAS mà mọi người nên trang bị. Còn nếu các bác đi lại hàng ngày ít thì có nghĩa là cũng không cần. Ví dụ như tôi chỉ đi trong nội đô thôi, hàng ngày tôi chỉ đi quãng đường 20-30 cây thôi, hoặc là 50 cây trở lại thôi thì cũng không cần. Đó, thì cái cảm biến áp suất lốp này đối với mình nó là một cái ADAS mà mình có thể trang bị thêm và rất cần thiết. Đây, con này nó có cái tính năng là sạc bằng năng lượng mặt trời nữa, thế nên là mình cũng không phải lo.
Nhưng mà do mình dán cái phim cách nhiệt nên nó cũng dẫn đến nó bị ảnh hưởng, nó bị cản vợi những cái ánh sáng mặt trời, nên là lâu lâu ấy nó lại hết pin một lần. Thế nên là mình lại phải lôi ra mình sạc bằng cục dự phòng. Đó, đấy là những cái an toàn liên quan đến ADAS này, nó sẽ giúp cái con VF3 nó trở nên an toàn cao cấp hơn. Cái chính vẫn là an toàn các bác nhá. Cái chính vẫn là an toàn. Và khi lắp cảm biến áp suất lốp này mình sẽ biết được cái cân ở các lốp nó như thế nào. Vì một trong những cái lý do khiến VF3 nó lắc nữa, đó là các lốp nó không cân bằng. Đấy, ví dụ như đợt trước mình đi ấy, mình thấy căng quá, đi nó sóc quá thì mình xả ra mình cũng không đo lại. Mình đi một lúc thấy nó lắc quá, mình thấy còn nó lắc hơn lúc nãy, thì mình nhìn lên cảm biến áp suất lốp thì mình thấy là 4 lốp của mình nó đang không đồng đều với nhau, cân nó đang bị lệch, nó dẫn đến nó sóc. Vậy thì lúc đấy bắt đầu mình lại lôi cái con bơm mà mình hay nói với các bạn, cũng bơm Michelin, mình cân mình bơm lại. Đấy, thì ngay lập tức nó lại vận hành ổn định, êm du. Đó, đấy là những cái mà liên quan đến con ADAS, liên quan đến hệ thống lái. Một cái option tiếp theo mà mình muốn nói lên trong cái việc hỗ trợ lái ấy, đó là trang bị cam lùi. Đấy, như mình chia sẻ với các bác ấy, cam lùi của VF3 là một cái phiên bản bị cắt bớt nha các anh nhá, bị cắt bớt đây, bị cắt bớt. Nhưng mà các bác có thể ra để kích hoạt, ra mình kỹ thuật họ sẽ kích hoạt lại khoảng 4 lít 5 lít gì đấy. Sau đó mình mua cái con cam này trên link Shopee mà mình để bên dưới đấy, nó không khác gì cam hãng đâu các bạn, nó là hàng OEM. Thì ngay lập tức mình có thể sử dụng tất cả tính năng zin. Và VF3 mới ra công bố bản mới, đó là bản VF3 Plus. Bản VF3 Plus thì nó sẽ hơn bản VF3 thường. Eco nó là cái gì? Thứ nhất, nó là trang bị cam lùi. Thứ hai, hệ thống gương gầm điện. Thứ ba là Apple CarPlay và Android Auto. Một thứ nữa mà mình quên mất, nhưng mà cái option nó cũng không quá quan trọng đâu, không quá quan trọng. Nó chỉ khác nhau ở một vài cái option thôi. Thì cái việc mà VF3 các bác đang chưa có thì các bác có thể lắp đặt thêm hệ thống cái cam zin này. Cam zin này xài rất là phê. Nó có vệt bánh xe và nó có cua theo cái chuyển động vệt bánh xe luôn. Nó đầy đủ chức năng luôn, nó không khác gì cả, mà giá rất tốt. Nhưng mà con này có một nhược điểm ấy, nếu vào tầm ngắm của mấy anh thợ trộm ấy thì rất dễ tháo, rất dễ tháo. Thế nên là nếu mà mình lắp ở cam hãng ấy mà mỗi lần mất thì nó cũng đau đớn lắm. Thế nên là mình quyết định chọn option bên ngoài. Thì cái cam nó chỉ là cái cửa ngõ thôi, nó sẽ không ảnh hưởng gì câu chuyện là chế độ. Tại vì muốn mở được cái cam này thì phải vào hãng kích hoạt. Đấy. Và cái option mới trên con VF3 Plus ấy, thì như là tổng giá lăn bánh của nó là giá bán của nó là 315 triệu. Đấy, nó thêm một vài cái tính năng ấy nữa. Đấy, thì nó liên quan đến cái câu chuyện cam lùi. Rồi tiếp theo một thứ nữa cũng được nâng cấp trên VF3 Plus mà mình nghĩ là đối với VF3 Eco mà mọi người nên nâng cấp nhé, nhưng mà mình chưa nâng cấp tại vì nói thật là mình chưa mua. Đó là cái hệ thống gương. Cái gương chiếu hậu của VF3 thực sự là rất là lởm. Mình cũng không chỉ mình mà rất nhiều người cũng đã nhận xét là rất là nó lởm. Mình không nói ở những cái chi tiết nhựa mà mình nói là cái khoảng cách này nó quá ngắn. Nếu mà hãng có thể làm dài ra đây cho tôi một tí nữa thì quá là tuyệt vời luôn. Hoặc là làm ngang cái gương đi. Cái phần trên này mình không cần quá dài, nhưng mà mình cần cái phần bên dưới này dài hơn để mình có thể nhìn được góc rộng hơn. Con VF3 này nếu mà các bác đi ấy, khi mà các bác vượt nhất ở chỗ cái đường cao tốc của đường đô thị ấy, mà cái xe bên cạnh nó đi sát ở cái góc khuất này rồi góc bên này là ngay lập tức rơi vào điểm mù luôn. Nếu các bác muốn xi nhan trái xi nhan phải rất nguy hiểm. Đấy, thế nên là VF3 khi đi mà nâng cấp lên được bộ gương nữa thì rất là ok. Gương hiện nay thì nó có hai loại, gương điện và gương cơ. Nhưng mà mình thì mình khuyến khích ấy, nguyên tắc của mình vẫn là không can thiệp vào độ đẽo về điện. Thế nên ấy, VF3 thì nếu mà nâng mình chỉ nâng gương cơ thôi. Gương cơ thì hiện tại là nó có dòng Jimmy và dòng SYM. Cái gương nó hơi xấu tí. Còn Jimmy thì mình thấy nó cực kỳ hợp với VF3, rất là đẹp. Gương Jimmy thì nó rơi vào giá bây giờ nó khoảng hơn 2 triệu. Đấy, hai con, một cặp, mỗi con hơn triệu. Lắp vào đây thì ngay lập tức cái kính của gương của VF3 nó sẽ rất là ok, nó khắc phục luôn nhược điểm và nó cũng không ảnh hưởng đến câu chuyện là điện hay là độ đẽo gì cả. Còn nếu mà con VF3 bản Plus ấy, nó sẽ được nâng cấp, đó là gương chỉnh điện và gập điện. Thì mình không biết nhá, có thể là hãng họ sẽ bán thêm cái optionนี้bên ngoài. Và nếu mà họ bán lên được thì chúng ta có thể tính toán cái câu chuyện là lắp trực tiếp tại hãng, vì nó cập nhật cùng với lại phần mềm được thì nó rất là ok. Thì lúc đấy nó sẽ hạn chế câu chuyện là lỗi. Đó. Thì cái option nữa mình muốn nói để nâng cấp liên quan đến cái hệ thống lái, đó là gương. Và các sản phẩm như mình nói gương cam hay là cảm biến áp suất lốp hay tất cả mọi thứ mình để có link bên dưới phần bình luận nhé. Các bác nếu mà quan tâm đến thiết bị nào thì có thể xem luôn ở đấy. Đấy là tất cả những cái sản phẩm mình đã lựa chọn rồi, mình đã quan sát, mình tìm chính xác cả những shop nữa. Thứ nhất là đảm bảo về chất lượng, thứ hai đảm bảo uy tín, thứ ba là giá thành tốt. Đấy. Cái option thứ tư ấy mà mình muốn nói với các bạn trong cái phần hỗ trợ hệ thống lái ấy, đó là Vietmap Live. Cái Vietmap ấy nó khá là hay. Ví dụ như mình hay đi nhiều ấy,
Thì cái Vietmap Live ấy nó sẽ giúp cho mình tự tin trong mỗi quãng đường mình đi. Google thì giúp mình biết đường, nhưng Google sẽ không cảnh báo cho mình là ở đấy có cái cam phạt nguội hay là đoạn nào tốc độ như thế nào, vì nhiều khi chúng ta đi ấy, chúng ta không có thời gian để ý các biển, đôi khi các biển nó còn bị che khuất cơ. Thì với lại thứ hai, trong thời điểm bây giờ ấy, thì cam AI nó nhiều như mưa. Đấy, nhất các bác nào đi nội thành thì càng nguy hiểm. Thế nên là việc có một cái thiết bị hỗ trợ lái trong cái câu chuyện là vừa bản đồ vừa cảnh báo biển hay là tốc độ thì nó rất là quan trọng. Và con Vietmap Live nó khá là rẻ. Nếu mua theo 2 năm thì giá nó chỉ khoảng 600-700 gì đấy, thì các bạn sẽ được dùng tất cả cái tính năng đấy. Và nếu mà bác nào có CarPlay hoặc là Android Auto trong cái đợt nâng cấp phần mềm vừa rồi thì lại càng ngon. Cắm một phát nó sẽ lên màn hình này luôn. Đấy, nó sẽ lên bản đồ luôn ở trên này, chỉ đường ở đây, cảnh báo tốc độ luôn ở đây thì quá ok. Còn như mình ấy, mình sẽ dài ở trên cái hệ thống này, mình đặt ở đây. Đó, mình đặt thế này và khi mình đi ấy, nó sẽ thông báo ở trên này, mình kết hợp với lại Bluetooth ở đây, nó sẽ thông báo cảnh báo giới hạn tốc độ, cảnh báo đoạn đường trước có cam phạt nguội, đấy, có cam kiểm tra tốc độ, ví dụ thế. Đấy, nó sẽ hiện hết thông báo cho mình. Ví dụ mình cũng là người thỉnh thoảng hay đi cung đường mới, thì cung đường mới đôi khi mình không để ý ấy, nó rất dễ. Nhưng mà nếu mà mình có cái có cái Vietmap Live này, nó hỗ trợ rất nhiều trong câu chuyện lái. Và như mình cũng chỉ cần cái đấy thôi. Và cái đấy nó cũng không can thiệp, cũng không phải độ đẽo gì. Các bác không phải lên cả màn Android hay là màn gì khác, các bác chỉ dùng chiếc điện thoại đặt đây thôi. Còn nếu mà ít nữa tất cả đều được nâng cấp CarPlay và Android Auto thì nó lại càng ngon, càng tiện. Đấy là một cái option mà mình thấy rất là hay. Cái link mà các bác có thể tham khảo cái phần mềm này mình sẽ để bên dưới phần bình luận nhé. Các bạn có thể mua online và kích hoạt online trên điện thoại và sử dụng trên tất cả các dòng xe, không chỉ đối với lại VF3 đâu nhé. Từ xe điện đến xe xăng đều nên dùng cái đấy. Cái đấy mình thấy là rất hay. Đấy là phần mềm của người Việt. Cái cuối cùng trong gói hỗ trợ lái mà mình muốn chia sẻ với mọi người đó là cái húp màn hình, cái HUD. Cái này nó có tác dụng gì? Cái này nó có tác dụng là hiển thị cái tốc độ ở đây. Con VF3 ấy, nó thiếu hơn so với những con khác, đó là nó không có cái màn hình ô đô lái ở cái khu vô lăng này. Nên là mỗi khi mà mình muốn nhìn tốc độ là mình phải liếc qua đây. Nó khá là bất tiện và nó đôi khi nó mất tập trung. Nên là cái việc có tốc độ hiển thị trên này ấy, nó sẽ hỗ trợ, nó kết hợp với cả phần mềm Vietmap Live ấy, nó sẽ hỗ trợ rất nhiều cho mình trong cái câu chuyện lái. Vietmap Live nó sẽ nhắc nhở mình sẽ nhìn tốc độ ở đây để mình quan sát. Cái này thì sử dụng bằng công nghệ GPS và giá nó rất là rẻ. Nó chỉ có loanh quanh 100.000 thôi. Và cũng dùng điện thông qua tàu, chẳng tốn bao nhiêu. Đây, nó thiết kế rất là gọn, gắn vào đây, nhìn vào đây phát. Cái con HUD này nó sẽ hỗ trợ thêm, kết hợp với con Vietmap Live ấy, nó sẽ là combo hoàn hảo. Nhất là các bác đi trời tối, trừ khi lúc nào nó nắng quá thôi thì mình sẽ hơi khó nhìn. Nó có miếng dán ở đây để hỗ trợ nhìn, nhưng mà mình không muốn dán vào để cho nó đỡ vướng. Một số bác thì sẽ trang bị một cái màn hình ô đô nhỏ ở đây, nhưng mà như quan điểm của mình ấy là mình sẽ không can thiệp về hệ thống điện, nên mình sẽ không lắp thêm cái màn hình ô đô đấy nữa. Mình chỉ lắp mỗi cái HUD này thôi. Mình chỉ cần duy nhất là cái tốc độ đang đi của mình là bao nhiêu, còn cái quãng đường đang đi lúc nào cần thì mình check ở đây thôi. Nên là nó cái nhiều như thế nó không cần thiết, mình chỉ cần duy nhất tốc độ ở đây thôi. Thì với cái con HUD này nó sẽ giải pháp được rất là nhiều và nó rất là gọn. Các bác nhìn khu vực tablo của mình cực kỳ gọn luôn. Đấy là tất cả 5 cái phần quan trọng nhất mình muốn chia về cái option hỗ trợ lái xe. Option tiếp theo mà mình muốn chia sẻ với các bạn đó là cái gói hỗ trợ liên quan đến câu chuyện nghỉ ngơi trên xe. Thì đối với dòng xe điện ấy thì các bác đều biết đấy, đều khi mà mình dừng mình chỉ cần bật chức năng đây, mình chỉ cần bật mỗi chức năng cắm trại lên thôi và mình có thể nổ máy, mình tận hưởng cái không khí. Ví dụ như đối với mình là một người làm freelancer, một người làm tự do, thì thỉnh thoảng lái xe đến một nơi xa lạ, ví dụ gần cái hồ nào đó, bật xe lên mở cửa và ngồi làm việc trong xe thì nó là điều hết sức bình thường và nó đem đến những cái trải nghiệm liên quan đến cái việc sử dụng nó rất là, cái việc sáng tạo ấy, nó rất là ok. Thì đối với VF3 ấy, thì mình chỉ cần mua thêm một cái bàn làm việc nhỏ nữa thôi, giá loanh quanh khoảng 100 hơn 100 đấy, lắp vào đây thì ngay lập tức nó sẽ biến thành một cái bàn làm việc. Đấy, cái bàn này là bàn nhựa nên cái góc nó hơi yếu, các bác có thể tham khảo bàn nhựa hoặc bàn gỗ dưới này đều được. Đấy, như mình dùng bàn nhựa này và mình mang thêm một cái laptop thì mình hoàn toàn có thể làm việc ở bất cứ nơi đâu, với máy lạnh, với điều hòa, với một cái không khí ở bên ngoài. Vì Hà Nội bây giờ nó rất là ô nhiễm. Đây, mình kéo ghế ra, không kịch rồi. Đấy, mình ngả ra đây mình làm việc bình thường, đều rất là ok. Như máy của mình có trang bị cho nó một cái con sim 5G nữa, dung lượng cao 500GB một tháng, thì mình hoàn toàn có thể làm việc online một cách thoải mái, ở đâu cũng có wifi. Đây, vẫn gõ, vẫn làm việc hết sức bình thường được đó. Nên là đây là những cái option mà mình thấy nó rẻ nhưng mà nó rất là đáng giá. Đấy, ví dụ như thế này mình có thể ngồi đây mình viết kịch bản. Đó. Thì đây là một trong những option khá là hay và mình thấy nó ok, nó rất ok luôn so với dòng xe điện. Còn xe xăng thì đố ai dám kiểu dừng xe tắt máy, dừng xe bật máy và bật điều hòa đâu. Nhưng mà đối với xe điện thì điều đấy là hết sức bình thường, chỉ cần bật chế độ cắm trại lên thôi. Và các bác có ngay một cái không gian làm việc mới. Như mình cũng là người hay làm việc ở ngoài đấy, thì cái option này mình thấy nó rất là tiện. Ở chỗ này các bác có thể để điện thoại được này. Đây, cái này mình có dùng ốp nên nó hơi vướng, còn nếu không thì để bình thường ở đây hoặc để bút ở đây. Đấy, một số người thì dùng vẽ ở đây thì đều được. Đấy, nó rất là tiện và cái này cứng nhá, ok nhá, rất là ok.
Đấy, cái nhựa này thì cái góc này nó hơi yếu nên dùng nó hơi rung rinh tí, nhưng đối với mình là một người làm office nhiều thì nó cũng không ảnh hưởng gì cả, thậm chí là có thể ngồi đây dựng video hay là làm một công việc gì đấy liên quan đến sáng tạo. Đó thì cái option này nó rẻ nhá, link mình sẽ để bên dưới phần bình luận, nó chỉ loanh quanh khoảng trăm hơn trăm thôi, tùy lại. Ngoài ra nếu mà làm ở bên trong xe thì không thể không nói đến những cái hôm mà trời nắng thì mình sẽ có thêm một cái option nữa mình muốn chia sẻ với mọi người, đó là rèm che nắng. Dù các bác có dán thêm cách nhiệt cỡ nào đi chăng nữa, đây mình thì cái việc mà nó nắng ấy nó vẫn không tránh được, nhất là những hôm nào trời nắng to thì mình có trang bị một cái rèm chắn nắng loại dùng nam châm hít. Thì khi đặt thế này nó sẽ hít, nó sẽ che rất nhiều cái câu chuyện nắng luôn. Đấy, nó sẽ có 4 miếng, đằng sau 2 ô cửa nhỏ này đều có. Đấy, người bên ngoài sẽ không nhìn vào được, nó rất là riêng tư. Thêm cái phim cách nhiệt kết hợp với cái này nữa thì bên ngoài có căng mắt cũng không thể nhìn vào bên trong được, nó chỉ nhìn qua khâu này hoặc là ô trước thôi. Đó thì mình có 4 tấm như thế này và giá nó loanh quanh khoảng 250, khoảng hơn 250 gì đấy, đều sử dụng cái nam châm hít, cực kỳ tiện luôn các bạn, cực kỳ tiện luôn. Mình sẽ chèn luôn ở đây nhé, cho mọi người nhìn thấy. Đó, cực tiện luôn. Thì với không gian như thế này thì mình hoàn toàn có thể thoải mái làm việc trên xe và nghỉ ngơi trên xe luôn, nó không ảnh hưởng, nó rất là riêng tư. Cái này thì mùa hè mình cũng mới xài nhiều, còn mùa đông thì trừ khi là mình ngồi mình đỗ mình làm việc thôi thì mình sẽ lắp thêm vào. Đấy, để tạo thêm một cái không khí nó tương đối riêng tư. Còn nếu không thì mình cũng sẽ để đằng sau thôi. Đấy, mình chỉ lắp 2 cái ô cửa này. Đấy, còn lúc nào mà đi nó nắng quá thì mình lắp thêm cái này nó hỗ trợ vào. Tuy nhiên nó có một nhược điểm khi đi nhé, đó là nó sẽ bị cản một phần tầm nhìn, đôi khi nó sẽ gây ra cái cảm giác cái con gương này bản chất nó đã nhỏ rồi. Đấy, thế nên là thêm cái này vào nó gây cảm giác hơi bí bích khi mà lái. Còn nếu mà nghỉ ngơi mà dùng cái này thì quá ok luôn. Còn một cái option nữa trong cái câu chuyện là nghỉ ngơi ấy, là một cái trang bị nhiều bác cũng mong chờ trên VF3 nhưng không có, đó là cái tẩu sạc 12V để mình có thể sạc nhanh cho các thiết bị như kiểu máy tính hay điện thoại. Thì đối với công việc mà đi làm bên ngoài như mình thế này ấy, thì mình chỉ cần thêm một cái cục sạc dự phòng thôi. Đây, ở đây mình có một cái cục sạc dự phòng. Cái cục này thì chỉ có 10 kW thôi. Này, nó đang vào sạc vào khoảng được 3W. Cục này thì nó chỉ rơi vào 10.000 mAh. Thì nhưng mà nó có chức năng sạc nhanh. Sạc nhanh thì hoàn toàn nó có thể sạc full công suất cho con iPhone và sạc máy tính cũng sạc được. Mình có thể sạc máy tính rất là nhanh. Đây, mọi người có thể nhìn công suất ở đây. Đây, con máy này mình bản chất nó đang đầy pin rồi nên nó cũng không vào thêm nguồn điện nữa, nó chỉ loanh quanh ở câu chuyện 10 loanh quanh khoảng dưới 20W thôi. Đó. Còn nếu mà khi nào nó cần sạc đầy thì ngay lập tức nó vào, thì mình hoàn toàn có thể chủ động được nguồn điện mà mình không can thiệp vào câu chuyện độ chế trên xe. Mua cái cục sạc nó sẽ đắt hơn nhưng mà nó sẽ giảm cái câu chuyện là rủi ro liên quan đến lỗi xe. Như mình nói, nếu mà mình lấy nguồn ở đây, lấy nguồn ở cổng này không qua cầu trì thì bản chất nó lấy nguồn ở cái bình ắc quy nhá, chứ không phải pin nhá. Đấy là bình ắc quy thì đồng nghĩa với việc là con ắc quy nó sẽ nhanh đi hơn, nó nhanh đi hoặc là nó sẽ bị lỗi liên quan đến câu chuyện là lỗi ắc quy 12V hay các kiểu các thứ. Một phần nó liên quan đến câu chuyện là lấy điện cầu trì nhá, các ông độ chế các ông cứ vào bơm đều đi các thứ thoải mái, một phần ảnh hưởng nó không nhỏ từ cái đấy. Thế nên là nếu mình trang bị thêm một cục pin dự phòng như thế này, hoặc là mình có một cục pin dự phòng đen to hơn nhưng mình quên không mang đây, cục đấy thì là 25.000 mAh, sẽ gấp 3 lần cục này, gấp 3 lần cục này với công suất thực nhé, thì mình hoàn toàn đủ làm việc một ngày thoải mái. Đấy, kết hợp với việc sạc pin thoải mái luôn. Nên là cái gói đấy của mình nó cực kỳ ok. Đấy, kèm theo một cái sim 5G nữa thì các bác hoàn toàn có thể tham khảo link ở dưới phần bình luận. Mình có để lại liên quan đến cái, nếu các bác muốn một cái cục nhỏ gọn như thế này nhưng mà pin nó sẽ yếu hơn một chút thì nó sẽ rơi vào, như cục này mình mua nó loanh quanh gần 700, 650. Còn một cục to kia thì giá nó sẽ đắt hơn, nó rơi vào khoảng 1,5 triệu. Đấy, cục pin dự phòng, cục đấy nó sạc công suất cực cao. Cục này là 55W này, sạc vào có thể lên đến 45W này. Còn cục kia nó lên đến 100W cơ. Đấy, sạc vào thực tế nó có thể lên đến 96W. Đấy, nó bị hao hụt một chút thôi. Còn sạc ra nó cũng lên đến 100W. Nên là cân tất cả mọi thể loại thiết bị điện. Đấy, con đấy thì cực kỳ trâu bò rồi. Đấy là tất cả những cái option liên quan đến câu chuyện là hỗ trợ cho câu việc là làm việc hay nghỉ ngơi trên xe. Đây, thì mình đều có chia sẻ lại với mọi người. Ngoài ra thì mình cũng đang nghiên cứu một cái con nữa, đó là gập phẳng tất cả cái VF3 lại. Thực ra là mình vẫn chưa ưng lắm cái cách gập phẳng hiện tại của mọi người. Thì mình cũng đang muốn là tìm cái option mà nó có thể gập phẳng lại và có thể trang bị một đệm hơi trên con VF3 này nữa. Thì lúc đấy mình có thể gập phẳng lại và biến chiếc xe này thành một cái nơi nghỉ ngơi nó thuận tiện hơn. Đấy, mình cũng là người thích khám phá nên cái việc mà có thể trang bị đệm hơi và ngủ trên xe nó cũng là một cái trải nghiệm hết sức thú vị. Đấy, với những anh em nào đang sở hữu xe điện và nói chung và xe VF3 nói riêng. Đấy, nếu các bác có những option hay ho hơn có thể chia sẻ bên dưới để mọi người cùng biết nhé. Đấy, và quan điểm của mình vẫn là luôn luôn không can thiệp vào độ chế liên quan đến điện. Tất cả những thiết bị này đều là thiết bị ngoại vi hết, nó sẽ không ảnh hưởng đến cái option mà
mà nó không ảnh hưởng đến câu chuyện gây lỗi hệ thống. Đó. Và nếu các bác quan tâm đến bất cứ những sản phẩm nào trong video thì mình có để link bên dưới phần bình luận. Và một cái link nữa là tất cả những cái sản phẩm VF3 mà mình, phụ kiện VF3 mình đang xài nó rộng hơn một tí, nó chi tiết hơn một tí. Còn những cái thiết bị mà mình giới thiệu mình để link bên dưới phần bình luận nhé. Nếu các bác quan tâm đến bất cứ thiết bị nào thì có thể truy cập vào cái đường link đấy để sang bên Shopee, trực tiếp bên cái sản phẩm đấy để có thể mua hàng đảm bảo nhất, ok nhất, đúng chất lượng nhất. Tại vì trên Shopee nó có khá nhiều gian hàng, nếu mà mình không lựa chọn kỹ thì mình dễ mua phải hàng đều, hàng kém chất lượng. Đấy. Nếu các bác có một option nào hay thì có thể chia sẻ với mọi người bên dưới phần bình luận nhé. Nếu mọi người thấy video hay và like và thú vị thì cho mình xin một like, một đăng ký kênh để chào đón những cái video hay ho nữa mình chia sẻ về VF3 với những cái trải nghiệm khác, ví dụ như chạy đường dài hay là chạy đường trường hay là đi xa như thế nào. Đấy, để làm sao cho chiếc VF3 nó ok nhất. Vì mình cũng thường xuyên di chuyển quãng đường, có đợt mình đi đến ngày đến hơn gần 450 cây trên VF3 này vẫn ok, vẫn thoải mái. Đấy. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video khác.